Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục dinh dưỡng trên website mạng y tế.vn. Mẹo bảo quản thịt luôn tươi ngon ngày Tết. Thời gian bảo quản thịt ở nhiệt độ từ 0-2 độ C trong thời gian tối đa là 30 ngày đối với thịt bò. Tùy thuộc vào số lượng vi sinh vật có mặt trong thịt, nhiệt độ, độ ẩm tương đối. Để giúp người dân bảo quản thịt cho ngày Tết, Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế đã đưa ra những hướng dẫn chi tiết. Có nhiều phương pháp bảo quản thịt tươi phổ biến như sau. Không sử dụng hóa chất, sấy khô, xử lý muối, lạnh, xử lý nhiệt, bức xạ và ion hóa. Bảo quản bằng hóa chất như thêm CO2, thêm hóa chất diệt khuẩn hoặc các hóa chất khác. Biện pháp này rất hạn chế bởi luật của từng quốc gia. Bảo quản bằng hóa chất tự nhiên như xông khói đóng vai trò quan trọng và được sử dụng rộng rãi. Phương pháp dùng nhiệt độ thấp để bảo quản là phổ biến nhất. Trong phương pháp dùng nhiệt độ thấp, người ta dùng phương pháp làm lạnh nhiều hơn làm lạnh đông. Dùng nhiệt độ thấp để bảo quản là phương pháp phổ biến nhất. Ảnh minh họa 1. Phương pháp làm lạnh. Theo các chuyên gia, việc mua bán thịt tươi trong cộng đồng EU phải được làm lạnh tức khắc trong phòng lạnh. Sau khi khám thịt xong và giữ ở nhiệt độ không đổi dấu bé 7 độ C. Đối với quầy thịt và pha lọc 3 độ C đối với phủ tạng. Ngoại trừ thịt phân phối tức khắc, thì nhiệt độ 7 độ C là nhiệt độ quá cao để giữ cho phẩm chất thịt tốt. Nhiệt độ này cũng là nhiệt độ tối đa áp dụng cho việc vận chuyển. Thời gian bảo quản thịt ở nhiệt độ từ 0 đến 2 độ C. Trong thời gian tối đa là 30 ngày đối với thịt bò. Tùy thuộc vào số lượng vi sinh vật có mặt trong thịt, nhiệt độ, độ ẩm tương đối. Ví dụ đối với thịt bò dấu bé 5 độ C, vận tốc không khí dấu bé 1 mét trên giây. Trong 24 giờ đầu làm lạnh thân thịt bò. Khoảng 1 đến 2 tuần đối với thịt lợn, thịt dê và thịt cừu với một thời gian ngắn hơn thịt bê. Thịt ướp lạnh được treo trên các móc sắt mạ thiếc. Treo cách tường ít nhất 0,6 mét, cách chống hơi lạnh được giữ ít nhất là 0,9 mét. Đường ray dùng để treo thịt bò phải cao ít nhất 3,3 mét kể từ sàn nhà. 2,7 mét đối với quấy thịt heo đã cắt đầu. Độ ẩm trong kho úp lạnh được giữ ở 81 đến 92%. Để tránh thịt co lại vì khô, gây thiệt hại về trọng lượng. Ảnh minh họa 2. Phương pháp làm đông lạnh. Thịt chế biến thường dự trữ bằng phương pháp lạnh đông, có nhiều mức nhiệt độ khác nhau. Ở Đức nhiệt độ sử dụng là 6 độ C, ở Úc 11 độ C, Nam Phi trừ 18 độ C, Anh từ 9 độ C đến 12 độ C. Theo quy định đề ra, đối với 1/4 quấy thịt bò được chấp nhận để lạnh đông, thì quấy thịt này có nhiệt độ dấu bé 7 độ C. Rồi đem lạnh đông trong vòng 36 giờ, nhiệt độ bên trong thấp hơn -7 độ C. Chữ đông ở dấu bé 17 độ C. Đối với quấy thịt heo, nhiệt độ trước khi lạnh đông là 4 độ C, lạnh đông 30 độ C cho đến khi quấy thịt đạt dấu bé trừ 15 độ C. Cuối cùng chữ đông ở 20 độ C. Ngoài ra còn có nhiều kiểu lạnh đông nhanh. Kiểu tầm ở trừ 35 độ C, vận tốc không khí khoảng 3 đến 5 mét trên giây, với thời gian 10 giờ. Phương pháp này giữ thịt trong thời gian dài hơn phương pháp làm lạnh. Thích hợp cho việc vận chuyển thịt theo tàu biển, hay cần bảo quản thịt với số lượng lớn và trong một thời gian dài. D. Hải. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.